Có những buổi sáng mọi việc đều trôi mà lòng lại nặng, không phải vì sai mà vì có điều gì đó đã đi qua từ rất sớm khi còn chưa kịp gọi tên. Có những người giữ chữ đúng suốt một đời, đúng lúc nên nói, đúng lúc nên im, đúng chỗ để đứng, đúng vai để gánh. Không bước lệch, không vượt rào, không dám chậm hơn chuẩn mực mà cũng không dám nhanh hơn thời thế. Thế nhưng đến một ngày, đứng giữa chính đời mình, bỗng thấy mọi nỗ lực đều không còn trả lời. Người xưa không hỏi đúng hay sai, người xưa hỏi đang ở đâu trong vận hành này. Bởi có những việc làm đúng vẫn hỏng, không vì cách làm mà vì đã trễ một nhịp. Không ai báo trước, không có dấu hiệu rõ ràng, chỉ là khi quay đầu nhìn lại mới thấy đất dưới chân đã đổi khác từ lâu. Có kẻ đứng rất ngay nhưng đứng trên bờ khi nước đã rút. Có người làm rất đúng nhưng đúng với một trật tự đã lặng lẽ khép lại. Nếu một đời người chỉ học cách làm cho đúng mà không học cách nhận ra khi nào đúng không còn tác dụng, thì có thể sẽ sống trọn kiếp trong tư thế chỉnh tề mà vẫn lạc khỏi dòng. Không phải vì thiếu trí, cũng không vì thiếu công, chỉ vì đứng đúng nhưng đứng sai thời. Và điều đáng sợ nhất không phải là thua, mà là đến lúc thua rồi vẫn không biết mình đã lỡ mất điều gì. Người đời thường tin rằng làm đúng sẽ dẫn đến kết quả đúng, nhưng có những điều nếu chỉ đúng thôi vẫn không đủ để đi hết một đời. Người xưa khi nhìn vận hành không đặt câu hỏi việc này đúng hay sai, mà lặng lẽ soi nó đang xảy ra trong nhịp nào. Bởi trong trời đất, đúng, sai chỉ là lớp ngoài của hành động. Bên dưới hành động là thời, bên dưới thời là thế, và sâu hơn nữa là vị trí của con người trong dòng ấy. Khi vị trí đã lệch, mọi đúng đắn đều trở thành phí lực. Có những điều không hỏng vì làm sai mà vì làm đúng quá muộn. Có những lựa chọn không thất bại vì thiếu chuẩn xác mà vì chuẩn xác với một trật tự đã tan. Thời không đứng yên để chờ con người hiểu, thế không quay lại để chờ con người kịp sửa. Người đời nhìn thấy kết quả rồi mới gọi tên nguyên nhân. Người xưa thấy vận động rồi rời đi trước khi kết quả kịp xuất hiện. Lão Tử từng chỉ ra một điều rất nhẹ, nhưng nếu nghe bằng trí sẽ thấy vô lý. Đi trước thời là gãy, đi sau thời là kiệt. Không phải vì hành động sai mà vì không còn chỗ cho hành động ấy tồn tại. Khi thời đã qua, đúng trở thành cứng. Khi thời chưa tới, đúng trở thành thô. Chỉ trong khoảnh khắc vừa đủ nhịp, đúng mới có đất để thở. Người đời học đúng như học một công thức. Người xưa học thời như học cách lắng nghe sự đổi hướng vô hình. Không có bảng chỉ dẫn, không có tiếng chuông báo, chỉ là những dấu hiệu rất nhỏ, đủ để lướt qua khi tâm còn đang vội. Một ánh nhìn đổi khác, một câu nói không còn được đáp lại, một việc từng trôi chảy, bỗng trở nên nặng nề dù không ai cản. Người không chi thời sẽ tăng lực, người chi thời sẽ giảm bước. Điều nguy hiểm nhất không phải là sai đường, mà là đúng đường quá lâu, đến mức không nhận ra đường đã không còn dẫn đi đâu nữa. Khi ấy, đúng trở thành bản ngã, chuẩn mực trở thành nơi bám, kinh nghiệm trở thành xiềng. Con người không còn đứng trong dòng, mà đứng trong ký ức của dòng. Chi thời không phải là đoán tương lai, cũng không phải là đọc cho tinh những chuyển động bên ngoài. Bởi kẻ còn đứng để đo đã không còn ở trong dòng. Khi con người đứng từ mong cầu để nhìn thời, thì thời chỉ hiện ra như thứ cần được nắm bắt, mà thời không dành cho kẻ muốn nắm. Có những lúc không phải vì không thấy dấu hiệu, mà vì chính vị trí đang đứng khiến mọi dấu hiệu trở nên sai. Người tin rằng mình biết thời, thường đã đứng quá lâu trong một thế cần đúng. Và khi còn cần đúng thì chưa thể nhận ra lúc đúng đã hết chỗ tồn tại. Chi thời không đến từ tinh tế, mà đến từ việc không còn chỗ để bám khi thời bắt đầu rời đi. Vì khi đứng lệch vị, con người không chỉ nhìn sai thời mà còn bị thời mài mòn từng ngày mà không biết vì sao. Làm vẫn làm, đúng vẫn đúng, nhưng mỗi bước đi lấy đi nhiều sinh lực hơn bước trước. Không phải vì việc nặng hơn mà vì thời đã không còn nâng. Khi thời không nâng, mọi nỗ lực đều đi xuống đất. Càng cố giữ cho đúng, càng lún sâu vào thế gãy. Đó là lúc người ta bắt đầu gọi kiệt quệ là bền bỉ, gọi chịu đựng là bản lĩnh, gọi không buông được là trách nhiệm. Nhưng cổ nhân gọi đó là
đã ở trong thế hao mà không biết rút. Chi thời không dạy người ta làm cho đúng, mà dạy rút lui khi chưa thành thua. Không phải rút vì sợ, mà vì nhận ra sinh lực đang bị tiêu hao sai chỗ. Người chi thời không đợi gãy mới lui, không đợi thua mới dừng, không cần lý do đủ lớn để rời đi. Chỉ cần thấy mỗi bước đúng không còn nuôi được mình. Khi đó, rút không phải là mất, mà là trở về đúng vị trí để còn sống tiếp. Người không học chi thời sẽ đòi kết quả từ những nơi đã thôi sinh quả. Người học chi thời chấp nhận rời đi trước khi thua, và vì thế hiếm khi thua lớn. Vì vậy, khi một người làm đúng mà vẫn thua cả đời, không phải vì đúng, sai, cũng không vì năng lực, mà vì đã đặt toàn bộ sinh lực vào một trật tự đã khép, rồi kiệt quệ trong chính sự chỉnh tề của mình. Và nếu dừng lại ở đây, rất dễ hiểu lầm rằng chi thời chỉ là khôn ngoan thế sự. Nhưng nếu đi sâu hơn, sẽ thấy một điều khác đang chờ. Rằng chi thời không bắt đầu từ việc nhìn đời, mà bắt đầu từ vị trí người đang đứng khi nhìn chính mình. Nếu vị trí ấy chưa được soi, mọi bàn về thời đều chỉ là đoán mò bằng kinh nghiệm cũ. Và nếu dừng lại ở đây, rất có thể mọi điều vừa thấy sẽ lại bị hiểu lệch từ chính điểm đứng đã từng quen thuộc. Trong Sử Xuân Thu, có một người được xem là làm đúng đến mức không ai bắt lỗi. Phạm Lãi giúp Việt vương Câu Tiễn chịu nhục, nuốt hận, ẩn mình nhiều năm, rồi lật ngược thế cờ diệt nước Ngô. Mưu không thiếu, công không nhỏ, công lao đủ để khắc tên vào trụ đá của triều đình. Khi nước Ngô đã diệt, triều Việt mở tiệc lớn, bách quan tung hô, Câu Tiễn dự lễ rất đúng. Tất cả đều nghĩ thời của Phạm Lãi đã tới, đúng người, đúng việc, đúng lúc luận công ban thưởng. Nếu đứng theo chuẩn đời, đây là đỉnh cao. Nhưng chính lúc ấy, Phạm Lãi rời đi không oán, không sợ, không tranh công. Ông để lại một bức thư rất ngắn. Vua Việt có thể cùng người chịu khổ, nhưng không thể cùng người hưởng công. Thỏ chết thì chó săn bị nấu, chim cao hết thì cung tốt bị cất. Trong mắt người đời, đó là rút lui quá sớm. Chưa bị nghi, chưa bị gạt, chưa có dấu hiệu nguy hiểm rõ ràng, mọi thứ vẫn đúng. Nhưng Phạm Lãi không nhìn bằng đúng, sai, ông nhìn bằng thế và thời. Thế đã đổi, khi còn gian nan vua cần mưu, khi đã yên vị vua cần quyền. Công thần lúc này không còn là người được dùng, mà là thứ phải đề phòng. Nếu tiếp tục đứng lại, mọi đúng đắn trong quá khứ sẽ trở thành bằng chứng để nghi ngờ trong tương lai. Phạm Lãi không đợi đến khi bị gạt, không đợi đến khi bị nghi, không đợi đến khi công lao biến thành tội danh. Ông rút khi thời của việc đã xong, trước khi thế của con người trở nên bất lợi. Đó gọi là chi thời. Người không chi thời sẽ nói, ta đã đúng, ta có công, ta chưa làm gì sai, và vì thế sẽ ở lại cho đến khi đúng trở thành cứng, công trở thành hỏa. Người chi thời không hỏi, ta còn xứng đáng không? Mà hỏi, vị trí này còn cho phép ta tồn tại nguyên vẹn không? Khi câu trả lời là không, rút lui, không phải mất mát mà là tự cứu. Sử ghi rằng, Phạm Lãi đổi tên, buôn bán, 3 lần giàu lớn, 3 lần rút sạch. Không chết trong quyền lực, không gãy trong danh vọng, không hao trong cái đúng của mình. Câu chuyện này không để ca ngợi khôn ngoan, chỉ để soi một điều. Có những lúc đứng lại thêm một bước không phải là trung thành mà là không còn chi thời. Và có những người không thua vì sai mà vì đã ở lại quá lâu sau khi việc của mình đã xong. Phạm Lãi rút đúng lúc nên còn đường sống, nhưng không phải ai cũng nhìn thấy thời trước khi thế gãy. Trong chính sử có một người làm đúng đến mức lịch sử không thể phủ nhận. Hàn Tín bày binh, điều tướng, lấy yếu thắng mạnh, lấy ít địch nhiều, một mình xoay chuyển thế cờ, dựng nên nửa Giang Sơn nhà Hán. Không ai phủ nhận công, không ai dám chê tài. Nếu chỉ xét đúng, sai, đây là người không có chỗ sai. Khi thiên hạ chưa định, Hàn Tín là mũi nhọn. Lưu Bang cần ông để thắng, quân sĩ theo ông để sống. Khi chiến trận còn mở, tài là sinh mệnh. Thời ấy, đúng tài thì đúng vị. Nhưng khi thiên hạ đã định, thế đổi. Giang Sơn cần giữ, không cần đánh nữa. Tài lúc này không còn là thứ được trọng dụng, mà là thứ khiến người khác bất an. Hàn Tín không đổi vai, không đổi vị trí tồn tại của mình. Ông vẫn đứng bằng công lao cũ, bằng chiến thắng cũ, bằng niềm tin rằng
ta chưa từng sai. Trong mắt ông, chưa có lý do để rút, chưa bị nghi ngờ công khai, chưa bị kết tội, chưa mất binh quyền ngay lập tức. Mọi thứ diễn ra rất đúng, nhưng chính lúc ấy thời của Hàn Tín đã khép. Người không chi thời sẽ đợi dấu hiệu rõ ràng, bị giáng chức mới thấy nguy, bị tước binh mới nghĩ đến rút. Nhưng khi những dấu hiệu ấy xuất hiện thì đã không còn chỗ để rút nữa. Hàn Tín bị tước binh quyền, bị giáng làm Hoài Âm Hầu, rồi bị giam. Từng bước, đúng theo lễ, đúng theo luật, đúng theo trật tự mới. Sử chép ông bị kết tội, công lao cũ không còn đủ để giữ người. Ông bị cáo buộc mưu phản rồi bị xử tử. Thời của ông đã không còn. Công lao quá lớn trong một thời đã khép tự trở thành hiểm họa. Ở đây đúng không cứu được đúng, tài không cứu được người. Người đời thường thương Hàn Tín vì thấy ông bị đối xử bất công, xử không bàn về công bằng. Nhưng nhìn theo mạch thời, câu hỏi lại nằm ở chỗ khác. Vì sao không rút khi việc đã xong? Hàn Tín không thua vì kém, không chết vì sai trận. Ông gãy vì đứng đúng vị trí cũ trong một thời đã đổi, không rút, không đổi, không rời, và khi thế đã khép, mọi con đường đều dẫn tới gãy. Lát cát này không để kết tội một con người, chỉ để soi một điều rất lạnh. Khi thời còn cần tài, tài là phúc. Khi thời đã khép, tài không chịu rút, trở thành họa. Chi thời không phải là biết yến lúc nào, mà là biết rút khi không còn được phép tồn tại như cũ. Và có những cái chết trong lịch sử không đến từ sai lầm, mà đến từ việc đứng quá lâu sau khi thời của mình đã hết. Có một người không ở trong sử sách, cũng không nghĩ rằng đời mình đang đứng trước một khúc rẽ nào cả. Chỉ là một người rất đúng trong đời sống thường ngày. Người ấy từng chọn đúng nghề, từng gặp đúng người, từng đứng vào đúng thời điểm khi xã hội cần đúng kiểu người ấy. Những năm đầu mọi thứ tiến rất đều, nỗ lực có hồi đáp, kiên trì có phần thưởng. Mỗi bước đi đều thấy mình đang lên, không cần mưu, không cần liều, chỉ cần làm đúng là đủ. Rồi đến một lúc không biến cố, công việc vẫn còn đó, vai trò vẫn được gọi tên, thu nhập không sụt, danh không mất. Chỉ có một thay đổi rất nhỏ, mọi thứ bắt đầu tiêu hao nhiều hơn để giữ nguyên. Một việc từng nhẹ, giờ phải gồng. Một quyết định từng rõ, giờ phải nghĩ rất lâu. Nhưng vì chưa thất bại, người ấy không rút. Người ấy bắt đầu nói với mình, có lẽ do mình chưa cố đủ. Qua giai đoạn này sẽ ổn, mọi thứ đều khó lên theo tuổi tác. Những câu nói ấy không sai, nhưng chúng có một tác dụng rất nguy hiểm, giữ người ấy ở lại thêm một chút nữa. Từ đây, mỗi năm trôi qua không còn là tích lũy mà là bào mòn có kỷ luật. Người ấy vẫn làm đúng, nhưng đúng ấy bắt đầu lấy đi nhiều hơn trả lại. Kinh nghiệm không mở cửa mới, chỉ giúp chịu đựng tốt hơn trong căn phòng cũ. Điều đáng sợ là xung quanh vẫn có người khen, ổn định, chắc chắn, đáng tin. Những lời khen ấy đến từ một thời đã không còn là thời của người ấy. Nhưng vì được khen, người ấy không dám nghi ngờ vị trí mình đang đứng. Cho đến một ngày người ấy nhận ra mình không còn học được gì mới. Không phải vì biết hết, mà vì chỗ đang đứng đã khép lại đường học. Mọi nỗ lực chỉ giúp làm tròn hơn một vòng lặp đã khép. Đến lúc này, nếu rút sẽ rất đau. Không phải đau vì mất tiền, mà vì mất một bản sắc từng đúng. Và vì không muốn đau, người ấy ở lại. Nhiều năm sau nữa, khi thật sự phải rời, người ấy mới thấy mình không thua ở khoảnh khắc cuối, mà đã thua dần từng năm từ lúc ở lại thêm một bước sau khi thời đã đổi. Không có bi kịch lớn, không có ai phản bội, chỉ có một đời sống được giữ rất ngay ngắn nhưng không còn sinh lực. Lát cắt này không để khuyên bỏ việc, không để kích động thay đổi, chỉ để soi một điều rất lặng. Có những vai chỉ sinh ra để đứng một đoạn, và có những người không thất bại vì chọn sai, mà vì ở lại quá lâu với một lựa chọn đã thôi nuôi mình. Khi không còn gì sai rõ ràng, nhưng mọi thứ đều nặng dần, đó không phải là giai đoạn khó, mà có thể là thời đã đi qua trong khi người vẫn ở lại. Khi đã thấy ra điều ấy, người ta thường không còn muốn đi tiếp nữa, chỉ muốn đứng lại cho đúng, không cần thay đổi cả đời, cũng không cần quyết định lớn, chỉ cần thôi đứng ở một chỗ đã khiến mọi việc phải gồng lên suốt nhiều năm.
Người không chi thời thường sống bằng nỗ lực. Người chi thời sống bằng độ thuận của sinh lực. Không phải vì người ấy lười, mà vì đã nhận ra khi phải dùng lực để giữ mọi thứ đúng, thì đúng ấy đã không còn được nâng. Chi thời trong đời sống không có dấu hiệu lớn, chỉ có những điều rất nhỏ nói thật thay cho con người. Một buổi sáng không còn muốn bắt đầu như cũ. Một công việc vẫn làm được, nhưng làm xong rồi không thấy mình được bù lại. Một vai trò vẫn được gọi tên, nhưng mỗi lần bước vào đều phải mặc thêm một lớp chịu đựng. Những dấu hiệu ấy không thúc ai phải đổi. Chúng chỉ làm lộ ra chỗ đang đứng. Người không chi thời sẽ vội sửa hành động, làm nhanh hơn, học thêm kỹ năng, tối ưu quy trình. Nhưng người chi thời không sửa việc, họ sửa chỗ đứng của mình trong việc ấy. Khi chỗ đứng đúng, nhiều thứ tự rơi khỏi tay mà không cần cố buông. Chi thời không bắt đầu từ việc hỏi nên làm gì tiếp, mà bắt đầu từ câu hỏi sâu hơn. Mỗi ngày đang tiêu hao sinh lực vào đâu mà không sinh lại? Câu hỏi ấy không cần trả lời ngay, chỉ cần ở yên một chỗ, rồi đời sống sẽ nói ra bằng nặng, nhẹ, rất thật. Có những người không đổi việc, nhưng đổi cách hiện diện trong việc. Có những người không rời mối quan hệ, nhưng rút khỏi vai đã hết thời trong mối quan hệ ấy. Và có những người không rút lui khỏi đời, chỉ rút khỏi tham vọng phải đúng mãi với chính mình. Khi không còn phải chứng minh, không còn phải giữ hình ảnh, không còn phải bền để xứng đáng, một điều rất lạ xảy ra, đời sống nhẹ lại trước khi thay đổi. Không phải vì hoàn cảnh tốt lên, mà vì đã thôi đứng lệch để chống lại dòng. Chi thời không khiến đời bớt khó ngay, nhưng nó khiến người không bị khó mài mòn thêm, không còn làm những việc đúng mà hao, không còn ở những chỗ ổn mà rút lực. Và khi hao đã dừng, sinh tự tìm đường quay lại. Không có nghi thức đặc biệt, không có quyết tâm lớn, chỉ là một ngày, người ấy không còn thúc mình bước tiếp mà cho phép mình dừng đúng lúc. Không phải để bỏ, mà để đứng lại đúng vị trí nơi sinh lực còn có thể nảy mầm. Cao trào của minh triết này không phải là hành động, mà là một khoảng lặng đủ sâu để đời sống tự điều chỉnh nhịp của nó. Khi không còn ai cố sống cho đúng, đúng tự tìm về chỗ của nó. Nếu chi thời giúp con người biết khi nào nên rút, thì thuật an vị chỉ ra nơi nào nên đứng, để đời sống tự hanh thông mà không cần gồng đẩy. Rút đúng lúc để không gãy, đứng đúng chỗ để không hao. Và khi thôi cưỡng lại thời, thời cũng thôi đẩy người đi nữa. Thuật chi thời không cho một câu trả lời để mang theo. Nó chỉ để lại một khoảng trống rất lạ, nơi người nghe không còn chắc mình đang đúng, nhưng cũng không còn vội sửa sai. Trong khoảng lặng ấy, có thể lần đầu tiên đời sống được lắng nghe mà không bị thúc ép phải tự biện minh. Nếu khi nghe đến đây trong lòng vừa khẽ chậm lại, không phải vì đã nắm được đạo, mà vì đã thôi gồng để đứng cho đúng. Và nếu có một cảm giác rất mờ nhưng rất thật, có lẽ mình đã ở lại hơi lâu trong một chỗ từng nuôi mình, thì cảm giác ấy không cần được giải thích, nó chỉ cần được tôn trọng. Người xưa không dạy phải đi đâu tiếp, mà chỉ nhắc đừng đi tiếp khi sinh lực không còn theo cùng bước chân. Phần còn lại không nằm trong lời nói. Nó nằm trong những buổi sáng sau đó, khi người nghe bắt đầu nhận ra điều gì làm mình nhẹ hơn và điều gì đã thôi cần phải giữ. Và nếu có lúc nào đó mạch này còn quay lại trong lòng, thì cũng không cần vội phải đi thêm ngay. Chỉ cần trong những ngày tới, lặng lẽ soi một câu hỏi rất nhỏ. Mỗi bước đúng của mình có còn nuôi lại mình sau khi bước xong hay không? Khi thôi đứng lệch, đời tự đổi nhịp. Không cần thắng, không cần hơn. Chỉ cần còn nguyên vẹn để tiếp tục sống. Và đó chính là lúc thuật chi thời không còn cần được gọi tên nữa. Khi một câu chuyện khép lại, đó không phải là dấu chấm hết, mà là cánh cửa lặng lẽ mở ra, dẫn lối ta bước vào một tầng sâu khác của hiện hữu. Cảm ơn bạn đã lặng thầm đồng hành cùng Ngẫm đến cùng. Bởi đôi khi, chỉ cần một phút tĩnh lặng thật sự cũng đủ để rung chuyển và thay đổi, không chỉ một đời người. Ngẫm đến cùng, nơi mỗi con chữ không chỉ để nghe, mà để cảm nhận bằng trái tim, chiêm nghiệm bằng trí tuệ và tỉnh thức trong thinh lặng.